Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có sự ăn ý tuyệt vời. Họ đoàn tụ trong dịp Tết cùng con trai. Khi nhắc đến những mối tình rắc rối trong giới giải trí, cặp đôi đầu tiên mà người ta nghĩ đến chắc chắn là Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Câu chuyện tình yêu của họ thực sự đáng kinh ngạc và đáng tiếc. Cuộc hôn nhân của họ như một chuyến tàu lượn siêu tốc, bắt đầu nồng nhiệt nhưng kết thúc đột ngột trong một thời gian ngắn. Sự khởi đầu và kết thúc nhanh như chớp, dường như rất chóng mặt, và câu chuyện phức tạp đằng sau đó còn vượt xa những gì bề ngoài. Nói về hôn nhân trong giới giải trí, nhiều nữ nghệ sĩ phải đối mặt với sự soi mói sau khi kết hôn với những người đàn ông giàu có, nhưng tình huống giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại hoàn toàn khác. Hai người này cách biệt nhau một trời một vực về xuất thân và danh tiếng trong ngành, khiến mối quan hệ của họ dường như là một vực thẳm không thể vượt qua. Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có ở Thượng Hải, sự giàu có đảm bảo cho anh một cuộc sống vô tư từ nhỏ. Khi còn nhỏ, anh dường như là một người chiến thắng trong cuộc sống, không gặp bất kỳ khó khăn nào. Cuộc sống của anh như một giấc mơ có thật. Cha của Phùng Thiệu Phong là một ông trùm địa phương nổi tiếng với các hoạt động kinh doanh trải rộng khắp các vùng ven biển và biên giới. Anh ta có tầm ảnh hưởng đáng kể ở bất cứ nơi nào anh ta đến, và khối tài sản của anh ta thì khổng lồ. Ngay cả khi Phong Thù Phong mới bước chân vào ngành giải trí, sự nghiệp của anh ta đã thành công đến mức khiến nhiều người phải ghen tị. Anh ta ngay lập tức nhận được các vai chính, và nguồn lực dồi dào của anh ta thật đáng kinh ngạc. Hoàn cảnh xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn khác với Phùng Thiệu Phong. Cô ấy xuất thân từ một gia đình bình thường, không có gia thế nổi bật. Cha mẹ cô ấy là người dân thường, và điều kiện sống của họ rất khiêm tốn. Thành công của Triệu Lệ Dĩnh ngày hôm nay hoàn toàn là nhờ vào sự chăm chỉ và kiên trì của chính cô ấy. Ban đầu, cô ấy bị chế giễu trong ngành vì thiếu học thức, và trang phục bị chê là giống như người nhà quê. Thậm chí có người còn nói rằng khuôn mặt bầu bĩnh của cô ấy đã định sẵn cô ấy sẽ không bao giờ trở thành nữ chính. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh, với tinh thần bất khuất, đã xoay chuyển số phận của mình. Cô ấy không chỉ trở thành một ngôi sao sáng chói trên sân khấu, mà ngay cả hoàng tử tin đồn một thời cũng phải lòng cách tiếp cận tình yêu mạnh mẽ của cô ấy. Tình yêu của họ nảy nở nhanh chóng, gần như một vụ phóng tên lửa, nhưng điều này cũng làm dấy lên nhiều lời bàn tán trên truyền thông và cư dân mạng. Mặc dù họ chính thức tuyên bố kết hôn vào năm 2018, nhưng thực tế mối quan hệ của họ đã âm thầm nảy nở được một thời gian. Phùng Thiệu Phong luôn là chủ đề thường xuyên của những tin đồn trong giới giải trí, và người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh cũng như công chúng không mấy lạc quan về cuộc hôn nhân của họ. Xét cho cùng, những trải nghiệm tình ái trong quá khứ của Phùng Thiệu Phong khiến mọi người nghi ngờ khả năng anh ấy có thể thay đổi. Bất ngờ thay, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ công bố giấy đăng ký kết hôn, ngay lập tức gây xôn xao trên toàn mạng, thậm chí còn gây sốc hơn. Vài tháng sau, cặp đôi tuyên bố họ sắp làm cha mẹ. Không lâu sau, Triệu Lệ Dĩnh sinh một bé trai, khiến mọi người ngạc nhiên. Cư dân mạng suy đoán rằng cuộc hôn nhân là một quyết định vội vàng chỉ vì con cái. Xét cho cùng, lịch sử tình ái trong quá khứ của Phùng Thiệu Phong khiến người ta tự hỏi liệu anh ấy có thể ổn định cuộc sống và toàn tâm toàn ý với cuộc sống hôn nhân hay không. Đây không phải là chuyện tình duy nhất của Phùng Thiệu Phong, nhưng anh ấy luôn coi trọng mọi mối quan hệ. Hôn nhân không phải là chuyện dễ dàng, đặc biệt là trong giới giải trí. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng là một người phụ nữ đặt sự nghiệp lên hàng đầu. Ngay cả sau khi kết hôn, cô vẫn tiếp tục tập trung năng lượng vào công việc. Điều này dẫn đến nhiều mâu thuẫn và xung đột trong cuộc hôn nhân với Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong, quen nghe lời mẹ từ nhỏ, luôn ưu tiên ý kiến của mẹ trong công việc và cả trong các mối quan hệ. Điều này khiến Triệu Lệ Dĩnh không hài lòng. Hai người liên tục tranh cãi về những chuyện nhỏ nhặt trong hôn nhân, dần nhận ra họ không hợp nhau. Cuối cùng, cuộc hôn nhân kết thúc chưa đầy 3 năm. Tin tức về việc ly hôn của họ gây xôn xao dư luận không kém gì tin kết hôn. Cả hai đều tuyên bố chia tay trong hòa bình. Sau khi chia tay, họ sống cuộc sống bận rộn, nhưng tình yêu dành cho con cái vẫn không thay đổi. Thỉnh thoảng, những bức ảnh họ đi du lịch cùng con xuất hiện trên mạng xã hội, dường như muốn nói với mọi người rằng họ vẫn là những bậc cha mẹ luôn nỗ lực vì hạnh phúc của con cái. Hiện tại, con đường sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn khác nhau. Kể từ khi độc thân trở lại, Triệu Lệ Dĩnh đã dành gần như toàn bộ thời gian và sức lực cho công việc, giành được nhiều giải thưởng và tận hưởng sự nghiệp rực rỡ. Sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong có phần sa sút, nhưng may mắn thay, anh lại thu hút sự chú ý với bộ phim mới Sao Ngựa Chân Ngựa 3 sao. Bộ phim đã đáp ứng được kỳ vọng, đạt doanh thu phòng vé ấn tượng. Mặc dù lần này Phùng Thiệu Phong chỉ đóng vai phụ, nhưng khả năng diễn xuất của anh vẫn rất tốt. Tính cách khiêm tốn của Phùng Thiệu Phong cũng khiến anh khác biệt với Triệu Lệ Dĩnh, người nổi tiếng với sự chăm chỉ và tham vọng. Nhìn lại chuyện tình yêu trong quá khứ của họ, giống như hai cặp đôi đến từ nông thôn và thành thị không thể nào tạo nên một tia lửa chung. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, hai diễn viên đã hợp tác nhiều lần, không chỉ hỗ trợ nhau trong sự nghiệp mà còn nảy sinh tình cảm nhờ mối quan hệ công việc tuyệt vời. Họ gặp nhau lần đầu vào năm 2009 khi quay phim truyền hình Sao Mùa Xuân Khóa Kín Sao, và sau đó cùng tham gia một số tác phẩm khác.
bao gồm sao đời sống đôi bên sao, sao giấc mơ hào quang sao và sao cung điện 2 sao. Đặc biệt vào năm 2018, sự hợp tác của họ trong phim truyền hình sao Câu chuyện Minh Lan sao càng chứng minh sự thành công của cả hai trong diễn xuất và tình cảm. Ngày 26 tháng 2 năm 2026, nam diễn viên 47 tuổi Phùng Thiệu Phong bất ngờ tuyên bố mối quan hệ mới, ngay lập tức gây xôn xao trong làng giải trí. Cách đây 5 năm, cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh được nhiều người coi là hình mẫu, nhưng ngày nay, khi cả hai đều đang sống tốt, việc mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong bị phanh phui lại một lần nữa đưa mối quan hệ trong quá khứ này vào tâm điểm chú ý. Một số người than thở rằng điều này giống như một phần tiếp theo muộn màng của một cuộc tranh chấp trong giới thượng lưu, nhưng ai ngờ rằng dưới ánh đèn sân khấu, cặp đôi cũ này đã có cuộc sống hoàn toàn khác biệt. Sau khi mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong bị phanh phui, cư dân mạng nhanh chóng tìm ra danh tính của người phụ nữ cô ấy không hoạt động trong ngành giải trí, và cả hai đã hẹn hò kín đáo hơn 6 tháng. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng được chụp ảnh đang cắm trại ở Thượng Hải cùng con trai 5 tuổi, Tương Hương. Trong ảnh, cô mặc áo sơ mi trắng ngắn tay và bông hoa màu hồng trên băng đô càng làm nổi bật nụ cười rạng rỡ của con trai. Ai có thể ngờ rằng cuộc ly hôn gây chấn động toàn bộ mạng Internet cách đây 5 năm giờ đây lại trở thành hình mẫu chia tay trong hòa bình. Họ thậm chí còn cùng nhau lập kế hoạch nuôi dạy con cái, sắp xếp tỉ mỉ việc tiêm chủng, họp phụ huynh giáo viên và các hoạt động ngoại khóa. Phùng Thiệu Phong sống gần trường học và việc đưa đón con đã trở thành thói quen hàng ngày của anh. Các phương tiện truyền thông đã chụp ảnh anh một mình đưa con trai đến bệnh viện, làm thủ tục đăng ký và tham khảo ý kiến bác sĩ, bận rộn nhưng không hề tỏ ra thiếu kiên nhẫn. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Ngay cả với lịch trình làm việc dày đặc, thường xuyên làm việc muộn đến đêm khuya, cô ấy vẫn lập tức bay về bên các con bất cứ khi nào có thời gian rảnh. Các con sẽ tìm đến bố khi ốm và tìm đến mẹ khi buồn. Thỏa thuận ngầm này đã trở thành sự hiểu biết ngầm của chúng. Có người nói Phùng Thiệu Phong là một tay chơi đã hoàn lương, nhưng cuộc sống của anh không hề dễ dàng trong 5 năm qua. Sau khi ly hôn, anh sống khá im lặng cho đến cuối năm 2025 khi anh trở lại trước công chúng với vai diễn trong bộ phim sao Pegasus 3 sao. Các thành viên đoàn làm phim tiết lộ rằng anh là một trong những diễn viên đầu tiên tham gia. Dàn diễn viên vẫn tiếp tục luyện thoại ngay cả sau khi mọi người khác đã hoàn thành việc quay phim. Giờ đây, bộ phim đã thu về hơn 2,6 tỷ nhân dân tệ, cuối cùng giúp anh ta rũ bỏ được cái mác chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh. Tình cảnh của Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn khác, với giải thưởng Kim Ưng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, 30 hợp đồng quảng cáo cao cấp và vô số hoạt động từ thiện. Cô đã tự biến mình thành hình mẫu về sự giàu có và địa vị. Xuất thân từ nông thôn, giờ đây cô là một thương hiệu được săn đón, thậm chí còn đặt trước 1016 rạp chiếu phim cho lễ kỷ niệm sinh nhật của mình, chiếu phim miễn phí cho khán giả. Ai mà không tán thưởng cô ấy trước màn thể hiện hoành tráng như vậy. Phùng Thiệu Phong công khai mối quan hệ mới của mình và Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện cùng con trai. Một số cư dân mạng đã nói đùa rằng đó là một cuộc đấu trí, nhưng tôi nghĩ lựa chọn của họ là cách rút lui trang trọng nhất. Không có sự xé toạc, không tranh cãi và không tranh giành họ của đứa trẻ. Hãy nghĩ mà xem, lớn lên với cả cha lẫn mẹ bên cạnh, đứa trẻ có thể trải nghiệm tốc độ và đam mê trên đường đua của cha và học được lòng tốt và trách nhiệm thông qua công việc từ thiện của mẹ. Có lẽ đây mới là thái độ đúng đắn của người lớn, sau khi yêu thương và chịu đựng cuối cùng trở về với nhau, nhưng tìm thấy một niềm hạnh phúc khác trong nụ cười của con cái. Những câu chuyện về mâu thuẫn gia đình giàu có chỉ là những lời than phiền tưởng tượng của cư dân mạng. Suy cho cùng, trí tuệ thực sự nằm ở việc sống trọn vẹn cuộc sống, chứ không phải làm cho nhau kiệt sức. Đây là sự trân trọng sâu sắc nhất đối với quá khứ. Qua những chi tiết này, rõ ràng là Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, với tư cách là cha mẹ, thực sự tận tâm nuôi dạy con cái. Mặc dù cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc, nhưng họ luôn sát cánh bên nhau trong việc nuôi dạy con, tạo ra một môi trường ấm áp và ổn định cho sự phát triển của con. Cả hai đã thể hiện trách nhiệm và tình yêu thương qua hành động của mình, cho thấy sự trưởng thành và trí tuệ thực sự. Người ta không khỏi tự hỏi, bạn có nghĩ rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có sự hiểu biết rất tốt trong việc nuôi dạy con cái không? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận.